Đây là những cái công cụ mà nó rất là hữu hiệu cho các bạn trader chúng ta bước chân vào thị trường. Bởi vì mình biết là hầu hết các bạn bước chân thị trường các bạn đều gặp một cái rất là khó khăn, đó là các bạn gặp quá là nhiều chỉ báo và các bạn trở nên là bị rối. Chào mừng các bạn quay trở lại kênh Em-Forex, mình là Minh. Nếu các bạn là những trader mới trên thị trường này và các bạn đang có câu hỏi là ôi sao trên thị trường này quá là nhiều cái chỉ báo và kiểu cảm thấy tôi như là bị lạc giữa một cái rừng chỉ báo và tôi không biết phải học những cái chỉ báo nào, cũng như sau khi học xong thì cảm thấy lại càng kiểu lạc lõng hơn thay vì chúng ta biết được nhiều hơn, thì đây sẽ là cái video dành cho các bạn. Bởi vì mình sẽ nói cho các bạn biết đó là trong thị trường này sẽ có những cái loại chỉ báo kỹ thuật như thế nào và cách để chúng ta kết hợp những cái loại chỉ báo kỹ thuật đó với nhau nó như thế nào, được không ạ? Và chúng ta sẽ bắt đầu cái video chúng ta ngay sau đây. Và trước khi bắt đầu thì mình có một tin cũng khá là vui cũng muốn chia sẻ các bạn, đó là cái nhóm private, tức cái nhóm Em-Forex mà nhóm kín của mình thì ở thời điểm hiện tại như mọi người thấy trên màn hình thì đã được đến hơn 2.200 lượt trader tham gia. Thì mình nghĩ đây là một con số rất là lớn và cảm thấy rất là vui và rất là cảm ơn các bạn. Bởi vì sao? Bởi vì chúng ta đã đủ tin tưởng nhau và bởi vì chúng ta đã có những cái chặng đường, chúng ta có cái trải nghiệm với nhau tương đối là tốt, và mình hy vọng là cái nhóm Em-Forex private này nó sẽ là một cái gì đó khác biệt ở trên thị trường, nơi mà các bạn có thể không chỉ kiểu để chỉ vào lấy mỗi cái tín hiệu, lấy mỗi cái signal. Bởi vì mình vẫn quan niệm rằng cái việc đó nó sẽ không bền, mà ở đây nó sẽ giúp chúng ta kết nối được với những cái trader khác là một, và chúng ta tự rèn luyện được bản thân để sau này chúng ta sẽ không phải phụ thuộc bất cứ ai, không phải phụ thuộc bất cứ đội nhóm nào, kể cả Em-Forex. Thì sau này nếu các bạn bảo các bạn không cần Em-Forex nữa thì mình sẽ vẫn rất là vui, bởi vì các bạn đã chủ động được rồi. Tuy nhiên mình chỉ mong muốn các bạn nhớ lại một chút thôi, đó là Em-Forex đã đồng hành cùng các bạn trong những quãng thời gian các bạn bắt đầu ở trên thị trường này, và mong là chúng ta sẽ đừng quên những ngày chúng ta bắt đầu với nhau nó sẽ đã khó khăn như thế nào. Và để tham gia thì nó cũng không có gì khó, ở bất cứ mỗi cái video nào Em-Forex mình đều để cái link đăng ký ở đây thì mọi người có thể xem. Đó là form đăng ký nhóm để hỗ trợ trader mới, thì mọi người chỉ bấm vào cái link này, hoàn thiện các cái bước ở trong này thì mình rất vui mừng đã được đồng hành cùng các bạn. Và hai nữa là gì? Đó là nhóm này của mình nó không thu bất cứ một loại phí nào cũng như là bất cứ một khoản phí nào. Thì đây sẽ là một cái tấm lòng của mình dành cho các bạn, mình không có thu phí vào hàng tháng gì đó cả. Các bạn có hỏi có nhóm VIP, có nhóm thu phí hay không, thì mình khẳng định lại một lần nữa không có nhóm VIP nào cả. Và nếu ai có bảo với bạn là có nhóm VIP của nhóm Em-Forex thì chắc chắn đấy là một cái người lừa đảo rồi, chứ mình không có nhóm VIP nào cả, được không ạ? Và chúng ta sẽ cùng bắt đầu cái video của chúng ta ngay sau đây, một video rất là quan trọng để giúp cho mọi người hiểu được về thị trường này nó có những loại chỉ báo nào, và sau khi chúng ta biết được những cái chỉ báo thì nó sẽ phải kết hợp những cái chỉ báo đó với nhau như thế nào. Và chúng ta sẽ cùng bắt đầu. Chúng ta sẽ cùng bắt đầu cái video của chúng ta ngay sau đây, thì chúng ta sẽ biết được là đó là gì, đó là những cái chỉ báo của chúng ta ở trên thị trường nó sẽ là những cái chỉ báo thuộc nhóm cái chỉ báo nào. Thứ hai nữa là gì, là sau khi chúng ta biết thì chúng ta sẽ kết hợp những cái chỉ báo nào với nhau để tạo thành cái combo hoàn chỉnh. Bởi vì do cái thời hạn của mỗi cái video nó tương đối là có hạn, thế nên là mình sẽ quyết định mình sẽ chia toàn bộ cái nội dung của cái lần chia sẻ này với mọi người ra, mình sẽ chia sẻ thành hai video. Đó là gì? Một video đầu tiên chúng ta sẽ giới thiệu, chúng ta sẽ biết được là những cái chỉ báo đó là gì và nó sẽ có những cái nhóm nào. Ở trong cái video thứ hai nó sẽ là một cái video nâng cao hơn và video nó sẽ chuyên sâu hơn. Nó sẽ giúp cho mọi người biết được là sau khi chúng ta biết được những cái chỉ báo như vậy thì nó sẽ có những combo chúng ta kết hợp như thế nào và cách chúng ta kết hợp lại như thế nào để cho nó hiệu quả nhất, được không ạ? Vậy để trả lời câu hỏi đầu tiên khi chúng ta bước chân thị trường, vậy mọi người cứ nói chuyện với nhau về tất cả những cái indicator thì chúng ta phải hiểu được những cái indicator hay những cái chỉ báo đó là gì và cái cách của nó sinh ra là như thế nào, để chúng ta hiểu được cái bản chất thì chúng ta mới biết được là những cái indicator nó sẽ giúp cho chúng ta được cái điều gì trên thị trường. Thế nên mình đã lưu lại một cái thông tin cơ bản cho mọi người rồi, đó là gì? Đó là indicator là một chuỗi các cái điểm dữ liệu xuất phát từ việc áp dụng một công thức vào dữ liệu giá. Dữ liệu bao gồm mọi dạng kết hợp giá mở cửa, giá đỉnh, giá đáy, đóng cửa trong quãng thời gian nhất định. Dữ liệu được nhập vào công thức và điểm dữ liệu được sinh ra. Đó. Vậy thì cái này mình đã nói là mình đã chia sẻ với mọi người tương đối là nhiều lần rồi. Bản chất indicator nó chỉ là những cái phép toán thôi, nó dựa trên những cái tham số ở trong quá khứ, bao gồm giá đỉnh, giá đáy, giá mở cửa, giá đóng cửa, để nó cấu tạo nên nó sẽ đưa ra những con số, cũng như nó sẽ đưa ra cho chúng ta những cái lời khuyên là thị trường nó đang tăng hay thị trường đang giảm, đây có phải là điểm tốt để chúng ta mua hay không, hay đây có điểm mà chúng ta sẽ tiếp tục chúng ta sẽ gồng hay không, được không ạ? Thì nó không có gì nhiều hơn, nó là một cái công thức tính. Và bởi vì nó là một cái công thức tính, thế nên mọi người sẽ thấy được đó là gì, chúng ta sẽ không có cái khái niệm là cái chỉ báo này áp dụng được trong những cái khung thời gian nào, bởi vì nó là công thức thôi, thế nên là chúng ta mang vào cái khung thời gian nào chúng ta cũng sẽ áp dụng được, đúng không ạ?
cái khái niệm ở đây chúng ta sẽ nói chuyện với nhau đó là chỉ báo này nó áp dụng ở khung thời gian nào nó sẽ đem lại cái tính hiệu quả cao nhất, thì đó mới là câu hỏi đúng. Và chúng ta sẽ cùng khám phá những cái điều đó ở trong những cái phần tiếp theo của video này. Sau khi chúng ta nói về lý thuyết đơn giản đấy là chỉ báo là gì, chúng ta sẽ phải phân biệt ra những cái nhóm chỉ báo ở trên thị trường để chúng ta biết nó sẽ là nhóm A, nhóm B, nhóm C, nhóm D. Sau đó chúng ta sẽ biết là nhóm A nó sẽ phục vụ cái mục đích gì, nhóm B phục vụ mục đích gì, nhóm C phục vụ mục đích gì, và nhóm D nó sẽ đem lại cái hiệu quả như thế nào. Đó, chúng ta phải nắm được tất cả những cái này. Nếu mà chúng ta học kiểu tràn lan ấy, thì nó sẽ bị hơi là bị rối, mình nghĩ là như thế. Và sau đấy chúng ta sẽ kiểu bị lạc ở trong một cái rừng ma trận của những cái chỉ báo, và chúng ta sẽ không biết là chúng ta sẽ dùng những cái chỉ báo nó như thế nào để đem lại cái hiệu quả cao nhất. Và đấy thực sự một cái điều đáng sợ là chúng ta học ít mà nó có hiệu quả thì nó sẽ còn hơn chúng ta học nhiều mà nó không hiệu quả. Học nhiều nó sẽ chỉ giúp cho mọi người thành một cái mớ bong bong thôi. Thế nên là theo quan điểm của mình ấy, càng dùng nhiều chỉ báo, càng quá nhiều chỉ báo thì nó sẽ giúp cho mọi người nhanh thua ở trên thị trường này thôi, bởi vì nó quá là dối. Đến khi nào mọi người thực chiến ở trên thị trường ấy, mọi người dùng nhiều chỉ báo, mọi người cảm nhận và mọi người sẽ nhớ lại câu nói này của mình và mọi người sẽ biết được nó sẽ đúng như thế nào. Vậy thì ở đây chúng ta sẽ chia nó thành 4 cái nhóm chỉ báo chính. 4 cái nhóm chỉ báo chính, đúng không ạ? Thứ nhất là gì? Đấy là nhóm chỉ báo về xu hướng. Thứ hai là chỉ báo về động lượng. Thứ ba là chỉ báo đo lường độ biến động và sức mạnh của thị trường. Và thứ tư đó là chỉ báo đo lường về cái khối lượng giao dịch trên thị trường. Đó, thì nó sẽ đi dần dần vào từng cái loại của cái nhóm chỉ báo này. Đầu tiên chúng ta có cái chỉ báo đầu tiên, đó là gì? Chỉ báo xác định xu hướng, đúng không ạ? Trend indicator. Thì ở đây nó sẽ là chỉ báo xu hướng đo lường sức mạnh và hướng phát triển của xu hướng. Thì ở đây nó sẽ có những cái đặc điểm như thế nào? Nó sẽ là thị trường nó sẽ xu hướng là tăng hay là thị trường nó sẽ có xu hướng là giảm. Thì từ đây chúng ta sẽ có những cái khái niệm để chúng ta cân nhắc chúng ta vào lệnh mua hay chúng ta sẽ vào lệnh bán. Thì đây sẽ là cái bước đầu tiên chúng ta xác định được cái xu hướng của thị trường. Thì đây sẽ là cái nhóm chỉ báo cơ bản, cũng như là chỉ báo nó mang cái tính nền tảng trong toàn bộ các hoạt động giao dịch của chúng ta. Bởi vì nếu chúng ta không biết là thị trường nó đang trong xu hướng tăng hay trong xu hướng giảm mà chúng ta cứ mua bán loạn xạ thì chúng ta đang sai ngay từ cái bước đầu rồi. Đó, chúng ta sẽ phải biết được là nó đang đi lên hay nó đang đi xuống để chúng ta có những cái biện pháp chúng ta đối xử cho phù hợp. Và một cái lưu ý với cái nhóm chỉ báo này đó là gì? Nó là các cái chỉ báo này được hình thành dựa trên các dữ liệu trong quá khứ, nên hầu hết các chỉ báo xu hướng sẽ được đưa ra những cái tín hiệu sẽ là tín hiệu chậm, và các trader có thể bỏ lỡ những cơ hội lệnh đầu tiên của một xu hướng mới. Thì cái này thì mọi người có thể hiểu và mọi người sẽ nắm được cái tính logic của nó thôi. Rõ ràng là nó sử dụng những cái thông tin ở trong quá khứ nó xác định được xu hướng. Thế nên là khi mà nó sẽ áp dụng vào thực tế nó sẽ có những cái độ trễ nó nhất định, và chúng ta sẽ phải khắc phục bằng cách nó kết hợp cái chỉ báo này với những cái chỉ báo khác để nó giúp chúng ta phát hiện được một xu hướng mới nó nhanh hơn và nó sẽ chính xác hơn. Còn nếu mà chúng ta chỉ sử dụng độc mỗi cái xu hướng, chỉ báo xu hướng thôi, chúng ta sẽ có thể chúng ta sẽ đi chậm hơn thị trường và chúng ta sẽ đi sau thị trường một bước. Thì như thế nó sẽ làm mất đi cơ hội của chúng ta tương đối là nhiều. Thì đây là cái điều đầu tiên chúng ta cần phải ghi nhớ về cái nhóm chỉ báo này. Và dần dần ở cái phần sau của cái video này chúng ta giải quyết cái yếu tố của nó là gì. Vậy những cái chỉ báo nếu bị trễ thì chúng tôi sẽ phải làm như thế nào cho cải thiện được cái này, thì ở trong phần sau mình sẽ chia sẻ với mọi người. Đối với từng cái nhóm chỉ báo thì mình sẽ liệt kê ra cho mọi người một vài cái chỉ báo thông dụng trong cái nhóm đó, để nếu mà mọi người muốn tham khảo, mọi người muốn học về cái nhóm chỉ báo đó thì mọi người chỉ cần search tên của những cái công cụ, những cái chỉ báo đó thôi là mọi người đã ra được kết quả mọi người cần học rồi, chứ nó sẽ không bị rối nữa. Thì ở trong những cái nhóm chỉ báo về xu hướng thì mọi người có thể tham khảo những cái chỉ báo sau. Đây, những cái đường MA hoặc những cái đường parabolic xa, hoặc chỉ số ADX, DMI hoặc là MACD, nó sẽ giúp cho mọi người xác định được cái xu hướng của thị trường tương đối là rõ nét. Và nếu chúng ta sử dụng thành thạo được 4 cái này thì sẽ càng tốt, đúng không ạ? Còn nếu không chúng ta sẽ cứ đi theo những cái thứ tự từ trên xuống dưới. Thì mình đang sắp theo những cái thứ tự theo cảm nghĩ cá nhân của mình là những cái từ dễ đến khó. Và đây là cái nhóm chỉ báo đầu tiên, nên nhớ đây là cái chỉ báo nền tảng của cái việc giao dịch trên thị trường này. Sau khi chúng ta tìm hiểu về cái nhóm chỉ báo đầu tiên thì hiểu được về nhóm chỉ báo thứ hai, đó là gì? Đó là chỉ báo đo lường xung lượng, hay còn gọi là nhóm chỉ báo về động lượng. Đó, gọi là chỉ báo dao động này. Thì cái này nó sẽ có đặc điểm là gì? Thì gần như những cái này nó sẽ có đặc điểm là nó sẽ chạy trong một khoảng nhất định. Ví dụ từ 0 đến 100, từ âm 1 đến 1, từ 100 đến 200 gì đó, kiểu như thế. Tức là cái đặc điểm của nó là những cái chỉ báo nó có cái khoảng dao động thì nó mới đo được cái mức độ biến động của thị trường, đúng không ạ? Đó, đo lường những sự thay đổi về giá ở thời điểm hiện tại và biểu thị trong khoảng từ 0 đến 100. Hoặc nó sẽ có những khoảng khác nếu mà chúng ta tìm hiểu về những cái chỉ báo khác nhau. Và đặc điểm của cái này nó sẽ là nhóm cái chỉ báo là báo trước. Đó, thì
Thì cái này khác với cái nhóm đầu tiên đúng không ạ? Cái nhóm đầu tiên nó là chỉ báo đi sau thị trường, nhưng đối với cái nhóm này nó sẽ giúp chúng ta đi trước được thị trường về cái mặt đo lường xung lượng của thị trường. Vậy thì trong cái này nó sẽ có cái đặc điểm để chúng ta có thể cân nhắc mua để chúng ta bán như sau. Đó là gì? Khi mà giá tăng mạnh thì chỉ báo dao động nó sẽ đi lên, và nó vào vùng quá mua thì chúng ta sẽ có khả năng xuất hiện và chúng ta sẽ canh một cái tín hiệu chúng ta bán. Còn khi mà giá giảm mạnh và khiến cho chỉ báo dao động nó đi xuống rất là mạnh, đi vào tiến vào cái vùng quá bán, thì chúng ta sẽ canh để chúng ta có một cái tín hiệu chúng ta mua nó sẽ an toàn hơn, được không ạ? Đó. Và lưu ý tiếp theo với chỉ báo này đó là gì? Các cái chỉ báo sử dụng rất hiệu quả khi được sử dụng trong thị trường sideways. Nhưng khi mà những cái thị trường nó trở nên nó có những cái mức độ biến động tương đối là mạnh hoặc là cực kỳ mạnh thì những cái chỉ báo này nó dường như nó sẽ bị sai. Thì đây sẽ là những cái trường hợp mà mọi người cần phải lưu ý. Ở trong những trường hợp mà thị trường nó dao động ở mức biên độ bình thường thì ok, nó là đúng. Nhưng ở những cái thị trường nó biến động rất là nhiều nó sẽ trở nên là sai. Thế nên là cái điều kiện thị trường ảnh hưởng rất nhiều đến cái chỉ báo, chứ không phải là bản thân chỉ báo nó sai, đúng không ạ? Chúng ta sẽ phải thống nhất với nhau cái điều này. Vậy thì ở trong cái nhóm này nó sẽ có những cái chỉ báo nào mình có thể liệt kê cho mọi người. Thứ nhất là RSI, thứ hai là Stock, và thứ ba là Momentum Oscillator. Đó. Thì mình thấy là với những người mới chúng ta nên bắt đầu với hai cái loại chỉ báo. Thứ nhất đấy là RSI, thứ hai là Stock. Thì mình thấy như thế nó đã tương đối là đủ so với cái công việc giao dịch của chúng ta hàng ngày rồi, đúng không ạ? Cái nhóm thứ ba mình muốn đề cập đến ở đây đó là những cái chỉ báo đo lường về cái khối lượng giao dịch. Đó là chỉ báo đo lường khối lượng giao dịch, đo lường cái sức mạnh của sự thay đổi giá bằng cách sử dụng dữ liệu của cái khối lượng giao dịch. Thì cái này nó sẽ xuất hiện và nó sẽ sử dụng trên cái nền tảng rất là cơ bản và rất là đơn giản. Đó là gì? Đó là cái khối lượng giao dịch mà tăng hoặc khối lượng giao dịch nó giảm, nó sẽ ảnh hưởng như thế nào đến cái mức độ biến động giá, làm cho giá đi lên hay làm cho giá đi xuống ở trên thị trường. Tuy nhiên cái này nó sẽ có một vài cái yếu điểm nhất định. Đó là gì? Đó là nó sẽ gần như nó sẽ mang tính tham khảo và nhiều khi nó sẽ không hữu hiệu đối với thị trường Forex này. Bởi vì chúng ta sẽ không có cái cách nào chúng ta đo lường được khối lượng giao dịch đủ chính xác và đáng tin cậy. Bởi vì những cái số liệu mà sàn cung cấp thì chúng ta sẽ chỉ tin tưởng ở một cái mức độ nhất định thôi, và nó sẽ không có những cái con số thống kê trên toàn bộ thị trường một cách nó rõ ràng và minh bạch. Thì đây nó sẽ là cái nhược điểm cố hữu của cái loại chỉ báo này, mà nó không phải là cái nhược điểm của bản thân cái chỉ báo, mà nó là cái nhược điểm của nguồn cung cấp cái số liệu cho cái chỉ báo này để nó vận hành được. Thì đây nó là cái nhược điểm, và đến thời điểm hiện tại nó cũng chưa có cách nào để nó khắc phục cái vấn đề này ngoài cái việc dữ liệu thông tin cung cấp của các sàn. Thì những cái chỉ báo ở trong cái nhóm này thì nó sẽ có thứ nhất là Chaikin và thứ hai chúng ta sẽ có OBV. Thì đây sẽ là những cái chỉ báo mà chúng ta hay sử dụng nhất ở trên thị trường này, và Forex cũng đã có những cái video về những cái loại chỉ báo này rồi. Các bạn có thể tham khảo, các bạn có thể xem lại. Và cái nhóm chỉ báo cuối cùng mà mình muốn chia sẻ mọi người đó là gì? Đó là cái chỉ báo đo lường độ biến động và sức mạnh của thị trường. Thì cái này nó sẽ là những cái chỉ báo gì? Những cái chỉ báo đo lường tỷ lệ thay đổi về giá mà không cần dựa vào hướng đi của nó. Cái này mọi người sẽ thấy rất là hay. Tại sao nó đo lường mức độ biến động về giá, nó không dựa vào cái hướng đi? Bởi vì cái chỉ báo này nó sẽ tăng khi thị trường đang di chuyển nhanh và nó sẽ giảm khi thị trường đang di chuyển chậm. Nếu nói đến đây thì chúng ta sẽ hình dung và chúng ta sẽ nhớ ra được có một chỉ báo nó tương tự như thế. Đó là cái chỉ báo khi thị trường nó dao động nhanh, nó mở rộng ra, và khi mà thị trường nó đi chậm nó đi sideways thì cái chỉ báo đó nó bắt đầu nó co hẹp lại. Đó. Thì ở đây mình đang nói đến hai cái chỉ báo rất là cơ bản ở trong cái nhóm chỉ báo này. Thứ nhất đó là Bollinger Band và thứ hai nữa là ATR. Thì cái này sẽ giúp cho mọi người biết được cái mức độ biến động của thị trường nó là như thế nào, là dao động trong khoảng bao nhiêu giá, dao động trong khoảng bao nhiêu pip, rồi nó sẽ dao động trong cái khoảng thời gian nó sẽ có mức độ biến động trong bao nhiêu phiên gần nhất, nó sẽ là dao động bao nhiêu. Thì đây là những cái công cụ mà nó rất là hữu hiệu cho các bạn trader chúng ta bước chân vào thị trường. Bởi vì mình biết là hầu hết các bạn bước chân thị trường các bạn đều gặp một cái rất là khó khăn, đó là các bạn gặp quá là nhiều chỉ báo và các bạn trở nên là bị rối. Thì mình hy vọng là với cách mà phân biệt những cái loại chỉ báo này thì chúng ta có thể biết được là khi chúng ta học mỗi cái loại chỉ báo nhất định thì chúng ta sẽ biết nó ở nhóm nào, và chúng ta sẽ biết được là về sau chúng ta sẽ kết hợp với những cái nhóm chỉ báo khác để tăng tối đa hiệu quả giao dịch chúng ta lên như thế nào. Vừa rồi chúng ta đã cùng chia sẻ với nhau các cái nhóm chỉ báo chúng ta hay sử dụng trên thị trường này. Vậy thì chúng ta sẽ cũng phải nói với nhau được một điều nữa, đó là gì? Những cái sai lầm thường gặp của những cái người mới ở trên thị trường mà mình muốn nhắc lại cho mọi người rất là nhiều lần. Chúng ta sẽ đi vào những cái sai lầm mà mình thấy nổi bật nhất của những cái người mới ở trên thị trường này. Thứ nhất, chúng ta là sử dụng các cái chỉ báo trong cùng một nhóm quá là nhiều.
thì thông tin hiển nhiên rồi nó sẽ đưa ra, nó sẽ bị dư thừa và nó sẽ bị trùng lặp. Ví dụ như cùng một cái loại chỉ báo về xu hướng thì các bạn thể sử dụng khoảng 2 cái chỉ báo thôi để nó vừa đủ. Bởi vì sao nó là hai? Bởi vì chúng ta sẽ có thể chúng ta sẽ trong nhiều trường hợp chúng ta sẽ cần phải sử dụng những cái chỉ báo khác nhau để chúng ta xác nhận những cái nhận định của cái chỉ báo còn lại. Thì mình nghĩ trong những trường hợp đó thì 2 chỉ báo là đủ. Còn nếu chúng ta sử dụng đến 4-5 cái chỉ báo trong cùng một cái loại xác định xu hướng thì mình nghĩ là nó sẽ cảm thấy nó sẽ khá là bị rối. Và đôi khi bản thân cách tính của những cái chỉ báo đó nó khác nhau, nó sẽ đưa ra được những cái gợi ý cho các bạn nó sẽ khác nhau. Và cái sai lầm thứ hai là cái sai lầm mà tất cả chúng ta đều nhìn thấy và tất cả chúng ta đều biết được, đó là chúng ta sử dụng quá là nhiều cái chỉ báo trên thị trường này mà chúng ta không được hiểu rõ được bản chất. Vậy thì ở đây chúng ta sẽ là biết rồi nhưng chúng ta sẽ vẫn phải nhắc lại, đó là sử dụng quá nhiều chỉ báo có thể khiến trader bị bối rối và đánh giá sai về thị trường. Như ở trên hình là mọi người có thể nhìn thấy về một cái người ta sử dụng quá là nhiều chỉ báo, bởi vì nhìn đây chúng ta có thể thấy được là RSI này, rồi Rookie CCI, rồi một loạt những cái chỉ báo khác, Fibo, rồi nhiều, nói chung là nhiều vô kể. Mình sẽ phải đổi sang slide trước để cho chúng ta đỡ nhức mắt. Thì đây là cái điều mà rất là nhiều trader mới trên thị trường chúng ta mắc phải. Nhiều quá nó sẽ không tốt, cái gì cũng vậy, càng nhiều nó sẽ càng không tốt. Chúng ta sẽ chỉ nên là dừng ở cái mức nó vừa phải thôi. Và nên nhớ là chúng ta học chúng ta sẽ chỉ có giới hạn, chúng ta sẽ chỉ có chừng mực. Mình sẽ lấy cho ví dụ cho các bạn một lần nữa cho các bạn dễ hiểu hơn khi chúng ta áp dụng vào thị trường. Việc các bạn áp dụng chỉ báo vào thị trường cũng giống như các bạn đi ra chiến trận. Và cái việc các bạn học rất là nhiều chỉ báo thì nó sẽ giống như cái việc các bạn học rất là nhiều những cái loại binh khí khác nhau. Và rồi khi các bạn ra chiến trường thì các bạn thể ok, bạn biết sử dụng cung, các bạn sử dụng kiếm, các thể sử dụng gươm, biết sử dụng côn nhị khúc, tất tần tật các thứ. Nhưng các bạn không thể nào các bạn bảo với cái đối phương bạn, tức là thị trường nó sẽ bảo bạn ơi, bạn là một người nhanh nhẹn thì hãy cho mình dùng cái công cụ dùng kiếm chẳng hạn. Hoặc mình đánh với voi, mình có thể là mình mang cung mình ra bắn con voi được, đúng không ạ? Thì đó, nếu các bạn học quá là nhiều, các bạn sẽ không chọn lựa được một cái chỉ báo đúng để các bạn sử dụng vào thị trường. Thì dẫn đến các bạn sẽ sử dụng sai, và sử dụng sai các bạn sẽ mất tin tưởng về cái chỉ báo đó. Thế nên là sẽ là một cái hậu quả rất là đáng tiếc, và mình mong muốn cái việc đó sẽ không xảy ra đối với các bạn và đối với những cái người trader mới. Vậy thì chúng ta đã chia sẻ với nhau trong cái phần 1 của cái series là combo chúng ta nên sử dụng những cái chỉ báo, cũng như là toàn bộ những cái cách thức nào để chúng ta biết được chúng ta nên học những cái chỉ báo nào. Thì ở đây sẽ là cái phần 1 trong cái chuỗi video này. Ở trong phần 2 chúng ta sẽ nói chuyện với nhau là khi chúng ta có 4 cái loại nhóm chỉ báo này, chúng ta sẽ kết hợp 4 cái loại này với nhau như thế nào để chúng ta đưa ra được một cái sức mạnh nó cao nhất và một cái sức mạnh nó tối ưu nhất. Còn trong cái phạm vi của cái video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ chỉ chia sẻ với nhau là chúng ta có 4 cái loại như thế và chúng ta sẽ có những cái sai lầm như thế. Thì trước tiên thì các bạn hãy nhìn lại là các bạn có bị vướng những cái sai lầm này hay không. Nếu có thì chúng ta nên thay đổi. Và nếu chúng ta đã biết được đối với những cái loại này rồi thì chúng ta sẽ cùng chờ đợi cái phần tiếp theo của cái video này, của cái series này, để chúng ta biết được là chúng ta sẽ kết hợp như thế nào để ra được cái kết quả cao nhất. Và rất cảm ơn mọi người dành thời gian theo dõi video của mình ngày hôm nay, và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau. Xin chào.